Xin chào cô chú anh chị các bạn. Bây giờ thì Phao đã có mặt tại Indonesia. Anh bạn láng giềng Đông Nam Á này là quốc đảo lớn nhất thế giới và cũng là quốc gia theo Hồi giáo đông nhất trên thế giới. Trong chuyến xe dịch tới Indonesia vừa rồi, Phao thấy có nhiều điều kỳ thú độc đáo nên phải chia sẻ ngay liền tay luôn. Lần này thì chúng ta hãy cùng coi vlog những điều kỳ thú tại đất nước vạn đảo này nhé. Khu chợ Hải Hùng ở Indonesia. Và tại Sulawesi này, ở phía bắc Sulawesi có một khu chợ rất nổi tiếng ở Indo. Không phải vì khu chợ này bán nhiều đồ ăn ngon, mà vì khu chợ này bán nhiều thịt động vật hoang dã cực kỳ lạ. Bây giờ mình phải vô trong nha. Như ở đây mọi người thấy là có cái gì? Chuột, trời ơi. Chuột mà đóng băng nè, đang bốc khói lên, đang rã đông. Chuột nướng nguyên con. Còn cắm cây mía trong đó nữa kìa. Đây. Khu chợ này nổi tiếng không phải vì bán đồ ăn ngon, đa dạng, mà là vì bán nhiều loại động vật hoang dã không ai dám ăn, mà chỉ có ở đây dám ăn thôi. Đó là những loại thịt nào thì bây giờ mình vào trong sẽ biết. Khi mà đi du lịch thì không phải mình sẽ chọn những cái nơi nổi tiếng, những cái nơi được đánh giá 5 sao hay là thu hút khách tham quan, mà đó chỉ là khu chợ của người địa phương. Bởi vì tới đây thì mình có thể thấy được nếp sống, cách đi chợ, cách sinh hoạt, và thấy được những sản vật địa phương và các món ăn đặc sản. Ôi, con cá nè, cá mà người ta để thành khay như vậy ha, cá sông khói. Ôi, cá này hôm qua mình bơi xuống biển mình thấy nè, giờ lên đây lên chảo chưa trời. Ôi, nhìn cá sông khói nè, cách xếp thành vòng tròn giống như ở bên châu Phi vậy đó. Đây là cá gì? Cá thu. Đây là cá sông khói ha, giống như cá khô bên mình vậy đó. Người ta xếp thành vòng tròn đỡ lên khay. Nhìn đẹp ha, nhìn tưởng nó bánh gì không à, vậy là cá hả? Đi qua khu chợ nông sản này thì mình sẽ tới khu chợ thịt. Chợ thịt đây bán đồ rất là kinh dị bà con ơi. Bởi vì đây là một cái khu chợ mà giữa rừng, bởi vậy mà thịt rất đa dạng, toàn là thịt rừng không à. Trời ơi, đây bán nguyên con trăng luôn cơ nè. Bán thịt nguyên con trăng luôn trời. You sell this one? Trời ơi, con trăng này dài 3 mét. Hải Hùng thì chứ là đầu tiên mà bán trăng nguyên con vậy luôn á. Rồi ai mua thì cứ cắt rồi bán thành ký. Ghê quá à nè. Quá nặng luôn á. Cầm cũng không nổi luôn á trời. Cái này thì tối người ta đem đi trữ đông, rồi sáng sẽ rã đông rồi từ từ rồi bán thành khúc. Này con gì hả? Này con gì ấy? Thì con nào cũng bị khè lên đen thù lùi vậy đó. Con này lên rừng, mỏng kìa. Có lợn rừng không? Mỏng kìa, cái mỏng rồi. Lợn rừng. Ở đây thích hát ghê trời. You sell this? How? 1 kilogram, how much? 5 kilo. How much? 50,000. 1 kilo. 1 ký 50.000. Quá trời rẻ, 1 ký rắn gì, 1 ký chăn mà chỉ có 50.000 tiền bên này thôi là có 80.000. 80.000 tiền Việt 1 ký thịt chăn. Nguyên một con heo rừng luôn. Còn nguyên một con chăn chà bá. Treo lủng lẳng vậy đó trời. Nguyên con heo luôn, đây bán gì cũng nguyên con hết trơn rồi sau đó chặt ra hả? Ôi, đây có bán thịt dơi nữa. Khu chợ này bị la làng khi mà hồi mùa dịch corona, trong khi cả thế giới chống chọi với dịch corona. Bởi vì dịch corona thì bắt nguồn từ việc đó là ở Trung Quốc người ta cũng ăn thịt dơi, mà ở chợ này vẫn bán thịt dơi bình thường nên bị la làng, rồi sau đó đóng cửa. Hết dịch thì bây giờ lại mở lại bình thường nè. Mà sao con dơi hả họng cái ghê vậy trời, đúng không? Con nào nó cũng bị hả họng ra, nó khè cái răng nanh ra lè lưỡi.
Thịt dơi đây ăn giống như thịt chuột vậy nè. Vậy nè, coi tôi chặt kìa. Rồi, ta sẽ cắt bỏ cánh cho nha. Cắt bỏ cánh rồi không biết giờ làm gì ăn nữa trời. Good hả? Yeah. Is it good? How much 1 kilogram? 100.000 ký. Khu chợ này thì có thể là thiên đường ẩm thực dành cho người bản địa, nhưng mà đối với khách du lịch, đặc biệt là những người bảo vệ động vật thì thấy đây là địa ngục cho các loài thú. Rồi người ta mổ xẻ ăn thịt, đặc biệt là trong khi cả thế giới thì đang cố ngăn chặn việc tiêu thụ thịt động vật hoang dã thì người ta ở đây lại mua bán công khai luôn. Rồi chỉ lên thấy nguyên trăng kìa. Mới đọc tin xong ở Sulawesi này rất là nổi tiếng với những loài trăng khổng lồ như là trăng Miến Điện, bự không thua gì trăng Anaconda ở bên Amazon hết trơn. Tại vì Sulawesi này mới đây cách đây mấy tháng có bà kia bị nuốt nguyên người luôn. Rồi tội nghiệp ghê, đi rừng không biết sao mà bị trăng xiết rồi nuốt trong bụng luôn. Rồi chồng phát hiện mổ bụng ra thì thấy vợ đã nằm ở trong bụng của con trăng rồi. Số người bị trăng nuốt thì mấy năm xảy ra một vụ, còn số trăng bị người nuốt thì mỗi ngày có đến vài con. Riết rồi ở đây số lượng trăng trong tự nhiên cũng đã giảm mạnh. Dơi cũng vậy, đảo này có cả một cái thành phố mang tên là thành phố dơi. Số lượng đông bay đen kín cả bầu trời. Với việc săn bắt như thế này thì sợ là dơi cũng không kịp đẻ cho người ăn. Cũng giống như các nước Đông Nam Á khác, nào là Việt Nam, Trung Quốc, Hàn Quốc thì ở đây người ta vẫn ăn thịt chó. Hồi trước ở đây còn bán thịt mèo nữa. Nhưng mà do du khách tới đây họ thấy chó mèo bị giết nên bây giờ người ta đã cấm một phần rồi. Nhưng mà ở đây vẫn xuất hiện thịt chó. Hồi trước tới đây thấy mấy chó mèo bị nhốt trong mấy cái lồng rất là tội, rồi người ta đem ra thui tại chỗ luôn. Chợ gì ở đây gọi là chợ Hải Hùng Bomohon đó trời. Bây giờ thì mình rất là hạn chế ăn thịt cá và chỉ ăn những con nào mà từ 2 chân đổ xuống thôi. Ăn cá hay là thú nào mà do con người tự gầy giống ra rồi nuôi trong chuồng trại, chứ rất là hạn chế ăn loài nào mà đánh bắt ngoài tự nhiên. Ôi đang đi chợ ghé ăn sáng ha, thì gặp bé này nè. Mình ai tưởng đâu Tây không à, ai già nè, ai nhìn biết người châu Á đâu trời. Đây là bé Indonesia nha, nhìn như Tây luôn, lông mi trắng nè, tóc vàng, da quá trắng rồi so với mấy đứa nhỏ khác nè. Bạn cùng trang lứa nè, bé này nhìn khác hẳn luôn ha. Này rất là hiếm nha, người gì albino hả? Bạch tạng. Quá gì dễ thương rồi, mắt xanh luôn kìa, mắt trong veo à. Cái này bò Việt Nam. Cái gì? Ở bò Việt Nam. Ôi, độc đáo ở Indonesia, cộng đồng theo chế độ mẫu hệ lớn nhất trên thế giới. Say hello. Và đây chính là trang phục truyền thống của người Minangkabau tại phía tây Sumatra của Indonesia. Rời đảo Sulawesi. Bây giờ chúng ta sẽ tới với đảo Sumatra. Cung điện bằng gỗ khổng lồ ấn tượng này của Hoàng gia Baragorung cho xây dựng hồi thế kỷ thứ 17. Kể từ khi vương quốc Baragorung tan rã vào năm 1833 thì không còn vị vua hay là gia đình hoàng gia nào cư trú trong cung điện ngày nay nữa. Nhưng mà tòa nhà này vẫn được người Minangkabau rất là coi trọng, sửa sang lại sau mấy lần bị hỏa hoạn. Đây mà một kiến trúc rất là lộng lẫy. Công nhận ở Indo này đi đâu cũng xa hết trơn á. Bởi vì Indonesia là quốc đảo lớn nhất trên thế giới. Bởi vậy mà đi qua đây đi du lịch thì mình phải di chuyển rất là nhiều. Toàn là di chuyển bằng máy bay thôi, từ đảo này qua đảo kia. Mà đã đến được đảo Sumatra rồi cũng phải bắt xe đi tới cung điện của người Minangkabau này cực kỳ xa. Đi tới hơn 1 tiếng đồng hồ mới tới. Bây giờ mình hãy vào tham quan cung điện lớn nhất của người Minangkabau này tại phía tây của đảo Sumatra nha. Và bên đây chính là vựa để thóc và lúa, để nông sản. Khi mà tới mùa thu hoạch lúa thì người ta sẽ đưa thóc đi vô đây. Quá trời lớn luôn. Cái chỗ để thóc thôi mà đã có kiến trúc đẹp như vậy rồi. Cao lắm nha. Phải bắt thang lên tuốt trên kia rồi đổ thóc xuống.
Theo như một số nhà lịch sử cho rằng thì người Minangkabau ở đây chính là hậu duệ của Hai Bà Trưng. Sau khi cuộc cách mạng Hai Bà Trưng thất bại dưới tay của nhà Hán thì dòng tộc của Hai Bà Trưng đã xuôi về phía nam và đi theo bán đảo Malacca, và họ định cư tại phía tây của đảo Sumatra này, tới đất nước Indonesia. Nhưng mà cũng có người cho rằng đó là không phải, chỉ là giả thuyết thôi, bởi vì mọi người thấy thì kiến trúc ở đây hoàn toàn khác với người Việt cổ của mình, cũng như là trang phục cũng không giống chút nào hết. Ngôn ngữ thì càng không giống, và tôn giáo ở đây thì người ta theo đạo Hồi. Nhưng mà người Minangkabau chính là tộc người mà đi theo chế độ mẫu hệ lớn nhất trên thế giới. Người phụ nữ ở đây có quyền nắm giữ và quyền thừa kế, còn người đàn ông ở trong nhà thì chỉ là làm kiển thôi, không có tiếng nói. Hello, Where are you from? Indonesia, No, Jakarta. what? Jakarta. Yes. First time here. Selasa, Tuesday. Đây là trang phục của hoàng gia Minangkabau, và sau lưng mình đó là một kiến trúc rất là giống với những cái nhà rồng ở trên Tây Nguyên. Đây là nhà cộng đồng. Ngày xưa thì đây chính là cung điện hoàng gia của tộc người Minangkabau. Còn sau này thì họ dần dần mất đi văn hóa và bản sắc của mình, dần chuyển sang đạo Hồi. Và bây giờ thì đây chính là một cái nhà cộng đồng để người ta có thể tập trung lại, tổ chức lễ cưới hay là những sự kiện lớn của dân tộc. Thôi nha, bây giờ mình vô trong để cho mọi người xem nội thất của cung điện này nha. Very beautiful. From Jakarta. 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 Enggak. Bandung. Pekanbaru. Pekanbaru. Ở đây luôn, vô ơi. Ra. Phi tầng nước lương giá đao. Mời mọi người vô tham quan cung điện hoàng gia của mình nha. Ôi quá trời rộng rồi coi nè. Người ta điêu khắc rồi sơn vẽ lên hoa văn. Nguyên cái bức tường gỗ toàn là hoa văn không. Ồ đẹp quá vậy. Ôi trời ơi, mấy cái cột quá lớn rồi nè. Nhà toàn bằng gỗ không à nha. Đây chính là tầng 3, là nơi mà chứa tài sản của hoàng gia, và có những cái tráp như thế này để châu báu, những cái rương để châu báu, nhất là mão hả, mão của vua sẽ được cất giữ ở trong những cái gương này. Tầng 3 cũng không quá là lớn đâu, trên này nhỏ xíu à, trên này rất là cao, và phòng tủ cẩn mật để mà giữ châu báu của hoàng gia. Ôi nhìn thấy xung quanh toàn là núi rừng, khu này cũng rất là đẹp nha. Bây giờ đây là đi muốn hết đất nước Indo rồi đó, đi tìm kiếm những gì độc đáo, đặc trưng, những nét riêng của đất nước Indo. Mà bữa giờ toàn đi về quê không à, từ vùng cao lên tới trên núi, đi vùng sâu, vùng xa, vùng quê, hẻo lánh mới tìm được những gì đặc trưng, chứ giờ ở thành phố hay là Jakarta cũng không có gì để tham quan hết trơn. Khu này chắc ít người Việt tới lắm trời. Đây, khách du lịch rất là ít tới đây luôn. Cao quá ha. Làm bằng dán gỗ không à. Đi vòng vòng mấy bậc mới xuống tới nơi nè. Đây là phòng bếp của hoàng gia người Minangkabau. Bếp toàn là đồ làm từ mấy cái gáo dừa không à. Muỗng chén rồi gáo dừa luôn. Còn đây là cái gì ta? Đây là cái gì vậy? Hả? Chụm củi ở đây hả? What is this? Kick fire. Sao ngộ vậy? Cái lò ngộ quá vậy? Where are you from? Indonesia. Yes, I'm from Indonesia. Bandung. Yeah, Bandung. First time here. yes, first time. Rồi. Đây chị này người Minangkabau nè, giờ bán xương xăm. Green chincau. Hả? Green chincau. Green chincau, xương xăm mà bỏ đu đủ vô. Cincau. Này phải nước cốt dừa không ta? Coconut. Coconut. Nước cốt dừa với đường đen vô. Ăn ngon lắm nha. Ngon ghê trời. Dạ. Wedding.
Wedding. Yes, yes, yes. Đó. We're gonna wedding. We're gonna wedding tomorrow. Couple. Couple hả? Oh, yes, couple. Are you couple? Yes, yes. Couple. In love, in love. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes. Hả? Rồi. Đây. Couple, couple. Couple. Thiệt là những bộ hỷ phục hết sức lộng lẫy. Tạm biệt đảo Sumatra. Bây giờ chúng ta hãy đến với đảo Komodo. Rồng đất có độc lớn nhất thế giới chỉ có ở Indo. Hay còn gọi là sân bay Komodo. Rồi chúng ta đi tìm quái vật. Rồi để bắt đầu hành trình đi đến hòn đảo quái vật kỳ thú thì mình phải đáp hạ cánh xuống sân bay Labuan Bajo. Tôi bắt đầu từ 6 rưỡi sáng cho tới 4 giờ chiều. Giá là 1,8 triệu một người, 1,8 triệu tiền Việt á, bao gồm ăn trưa luôn, không có bao gồm vé vô cổng công viên Komodo nha. Vé công viên Komodo là khoảng 500.000 tiền Việt nữa. Đây, từ bên đây thì chúng ta có thể nhìn thấy bên kia đó là hòn đảo Komodo. Trên đó có những cái con quái vật giống rồng đất lớn nhất thế giới. Hòn đảo Komodo này cũng rất là rộng lớn. Bây giờ thì Ca chính thức bước vào địa phận của công viên quốc gia, nơi mà mọi du khách đều bị cấm lãng giảng đi trong rừng một mình nếu như mà không có nhân viên của khu rừng quốc gia này theo bảo hộ. Tổng diện tích khu này là khoảng 1.800 cây số vuông, nơi duy nhất trên thế giới mà bạn có thể thấy loài thằn lằn bự nhất thế giới ở ngoài tự nhiên. Hai nhân viên này đã hướng dẫn cho du khách các quy định về an toàn, không được tách đòn hay là chọc phá loài khổng lồ này. Ai cũng cầm một cái cây để mà chắn đầu Komodo trong trường hợp có con nào đó tấn công. 9 feet about 3.5 meters. 3.5 meters. Oh my god. Oh, one dragon under the bridge. For male can be 50 to 60 years. For female only 30 to 35. Đảo Komodo này có nhiều loài thú hoang như là heo rừng nè, nai rừng nè, hưu rừng nè. Và đây là những cái thức ăn chính của con Komodo này. Komodo khi mà đi săn thì trong nước bọt của Komodo sẽ tiết ra, và trong nước giải có rất là nhiều vi khuẩn. Khi mà chỉ cần một phát cắn thôi thì con thú này sẽ bị trúng độc. Ví dụ như khi mà con rồng Komodo cắn vào con heo rừng đi, và con heo rừng này chỉ có thể sống trong vòng khoảng 6 tiếng thôi, và sau đó rồng Komodo sẽ đánh hơi theo cái con đường mà cái con heo rừng đó đã đi, và tới đó thì Komodo biết là con heo rừng đó đang nằm ở đó và chuẩn bị chết. Sau đó thì sẽ tiến lại ăn thịt. Depend how big that bite. Small bite, I think you can survive, but for big bite, it's very hard to survive. How many days will be? Oh, just couple hours. So fast? Yeah. Nếu mà du khách nào vô đây mà xui mà bị Komodo áp một phát thôi là chỉ có thể sống trong vòng khoảng 3 tiếng thôi. Rồi sau đó thì sẽ bị nhiễm trùng và vi khuẩn sẽ lâm khắp cơ thể và tim bắt đầu ngừng đập. Mà đây chúng ta thấy một con hưu vừa bị Komodo cắn và đang bị nhiễm nọc độc, sắp chết rồi. Quá nguy hiểm, bởi vì thì có thể nói đây là hòn đảo, một trong những hòn đảo nguy hiểm nhất trên thế giới, nhưng mà cũng là một trong 7 kỳ quan thiên nhiên mới của thế giới luôn. Tiếp theo chúng ta hãy cùng đi núi lửa nha. Lạ đời ở Indo cứ gặp núi lửa là sáp vô. Rồi, bây giờ là 2 giờ rưỡi sáng. Đã 2 ngày liên tiếp mình phải thức trắng đêm rồi đó. Hôm qua thì leo núi Romo, còn tối nay thì sáng nay thì lại đi leo núi Lion. Hai ngọn núi lửa rất là gần nhau, cái nào cũng cực cái chân, toàn là đi trek ban đêm không. Còn giờ mà núi lửa Romo thì mình có thể đi tự túc, còn núi lửa Lion này thì mình phải đi theo tour nha, rồi phải khám sức khỏe, rồi phải có mang mặt nạ nữa, và phải đi theo tour mới được đi lên, không có được đi tự túc lên cái núi lửa này, bởi vì núi lửa này có nhiều khí độc hơn là núi lửa Romo. Mà sáng nay trời mưa nữa chứ. Rồi bắt đầu di chuyển vào lên núi nha. Từ đây lên núi là 2 tiếng đồng hồ đi bộ. Bắt đầu tới cổng rồi nha.
Vô rồi kìa. Ôi. Trời ơi, mình đi một mình còn thấy mệt nữa. Vậy mà mấy người này có thể đẩy được một người lên luôn, lên tới trên đỉnh luôn, đi xuống là gần 2 triệu tiền Việt. Có dịch vụ để đưa mọi người lên núi nữa nha. Nặng nhọc ghê luôn á công việc này. Hồi trước mấy anh này là đi gánh gì biết không, đi gánh đá trên này, sau này thì đổi nghề chuyển sang chở người, gánh người. Hồi xưa thì gánh đá lưu huỳnh xuống dưới á, đi khai thác đá lưu huỳnh á. Ngày này thì kiếm được nhiều tiền hơn là đi gánh đá và khai thác đá lưu huỳnh. Kìa, quay xuống đi. Big the raining. You see the clouds, you know, it's good. Từ nửa đêm thì đã có hàng trăm du khách sẵn sàng cuốc bộ đi trong thời tiết ẩm ướt và lạnh lẽo để lên một cái khu núi lửa đang hoạt động. Đường thì vô cùng dốc đứng và khó đi. Ở đây có 2 núi lửa nổi tiếng ở trên đảo Java. Đảo Java, người Java hồi xưa người Việt mình kêu là người Chà Già. Đường để đi lên trên này cực kỳ dốc, đi 2 tiếng đồng hồ. Dưới đó là hồ axit lớn nhất thế giới, mà là tưởng đâu xuống nước đóng nhà xuống tắm rồi thôi rồi, da thịt đồ nó nhão nhạt luôn. Này mình đang đứng ở vùng trũng miệng núi lửa nè, dưới đó mà sao có cái hồ ngộ người ta. Bình thường mình thấy miệng núi lửa là trong phải có lửa chứ, còn này có nước, hỏa với thủy trộn lẫn với nhau vậy. Đây chỗ này có bảng cấm du khách thì được đi tới đây thôi, rất là nguy hiểm, đá sinh phua, không được đi xuống dưới. Tenelo, minoma kakak. Iya ampun nak. Kok minoma lu? Né cho người ta đi, né cho người ta đi. Ủa đi đường nào? Ôi coi vai có không nè, coi vai bị chai chân. Quay gần gần thấy vai. Vai bên họ bị chai chân. How many kilogram? 75. 75 kg lần á. Yeah. Chỉ có khúc này là phải gánh lên thôi, lên tới kia sẽ có xe đẩy xuống núi. Rồi dần dần có nhiều người họ gánh công việc này rồi từ từ chuyển qua làm du lịch luôn. Có mấy anh hướng dẫn viên du lịch ở đây hồi trước cũng đi gánh lưu huỳnh á, bây giờ học chút tiếng Anh cái đi làm hướng dẫn viên du lịch luôn. Ở đây thì người ta khai thác 2 thứ, một đó chính là đá lưu huỳnh và 2 đó chính là khách du lịch. Mà du lịch ở đây mình thấy giống như đi tham quan một cái công trường vậy trời, đâu có gì đâu, đứng rồi nhìn xuống cái hồ mà nè. Rồi bây giờ mấy người này còn lấy lưu huỳnh để mà khắc thành mấy bức tượng Đức Phật, hình rùa để mà bán. How much is the Buddha? 50. 50. Yeah. Rồi bán này có bộ kiếm nhiều tiền hơn là đi gánh á. 50. Yeah. Only two. Yeah. No else. Nhiều lắm nè, chỗ này nè. Bán tượng. Tượng Phật đúng không? 50. Thì gánh thử cái này coi. Trời ơi nặng lắm á. Nặng lắm, gánh không nổi. Ghê. Hả? Một cục như vậy thôi nó thấy cầm cũng không nổi, như cục tạ vậy. Trời ơi. Người ta gọi đây là vàng của quỷ. Đây chính là một trong những cái mỏ đá lưu huỳnh khai thác thủ công lớn nhất trên thế giới. Người ta phải khai thác lưu huỳnh dưới đó kìa. Du khách thì được đứng ở đây thôi, không được xuống dưới đó, bởi vì ở dưới đó dễ bị gây ngạt, còn nguy hiểm nữa, dễ bị bỏng. Khí lưu huỳnh rất là độc, mà người ta lại có thể đánh đổi sức khỏe, thậm chí là cả tính mạng để làm công việc này để mưu sinh. Wow, cái cục lưu huỳnh nó dần khè ha, màu đẹp ghê trời. Người ta phải tự đục đá lưu huỳnh rồi sau đó phải gánh lên trên rồi gánh xuống dưới luôn. Một ngày thì gánh được có cỡ 3 gánh thôi. Một gánh như vậy là cỡ 70 tới 90 kg. Còn tiền công thì càng gánh càng nhiều thì số lượng tiền càng cao. Mà họ sẽ cân theo ký, 1 ký như vậy. 1 ký lưu huỳnh thì tiền công họ gánh là 1.500. Tức là một ngày họ gánh được 3 bặn thì sẽ kiếm được cỡ 450 đến 500 ngàn tiền Việt. Cục lưu huỳnh này là để sản xuất mỹ phẩm nè, hóa chất nè, dược phẩm và đặc biệt là sử dụng trong những cái chất tẩy rửa. Người ta sản xuất diêm cũng như là sản xuất pháo, đặc biệt là thuốc súng.
Bởi vì đứng đây có mùi giống như là học diêm hoặc là ai đốt pháo vậy đó. From smoke, from pipe, yeah, orange, and then 10 minutes yellow, like this. Nó ra là màu cam đúng không? Sau đó sẽ vàng lại. This one. Nói đi, đây là tươi luôn á. Natural man. Smell good. Yeah, no smell. No And smell smoke. Sulfur. Yeah. Ban đầu thì lưu huỳnh ở thể khí sẽ được hóa lỏng và được dẫn bằng hệ thống đường ống khổng lồ chạy tới điểm khai thác. Khi nguội thì sẽ chuyển sang thể rắn. Các thợ mỏ có nhiệm vụ là đập chúng thành những mảnh nhỏ, rồi sau đó sẽ khuân vác xuống nơi thu gom. Đa phần thì họ làm việc trong một cái điều kiện rất là khắc nghiệt, không có đồ bảo hộ. Khí lưu huỳnh cực độc có tác động xấu tới phổi và sẽ ăn mòn răng. Vận chuyển đá lưu huỳnh như vậy cực kỳ nặng, đi đường núi đá sơ sẩy là bị trượt té mất mạng như chơi. Me, I have like this. Giờ đi lên trên quá dốc rồi. Giờ người ta cánh nổi hay thiệt trời. Mua tour để đi lên đây, ở nhà nằm phè ra ngủ sướng hơn. Ngủ thẳng cẳng luôn. Tự nhiên nửa đêm bắt xúm nhau đi leo núi, đường dốc thấy mồ luôn. Mà các bạn thấy người ta đi cánh rất là cực ha. Mình thấy nghề YouTube cũng là một nghề rất là cực á. Bởi phải đi làm, đi quay phim, phải leo núi, rồi về phải biên tập nữa. Làm không có ngày nghỉ luôn. Nửa đêm thì dậy rồi. Tại sao mọi người phải lặn lội lên trên này để ngắm mặt trời mọc? Lên núi lửa mà chỉ để ngắm mặt trời thôi sao? Mặt trời thì đâu cũng gặp mà. Vậy là mình đã tham quan xong núi lửa liền. Bây giờ chúng ta hãy đến với điều thú vị tiếp theo tại Indonesia. Điều độc đáo chỉ có ở Indonesia, lòng hồ Pha Lê. Đây là một cái hồ nha, giữa rừng già thăm thẳm của một hòn đảo tại Luwuk, ở đảo Sulawesi, ở phía bắc của Sulawesi. Trời ơi. Đó giờ thì mình chỉ thấy ốc đảo ở giữa sa mạc thôi, còn một ốc đảo nằm giữa một cánh rừng già xanh mướt mướt và xanh trong như thế này mới là điều độc đáo. Đúng là chỉ có ở Indonesia. Tới đây thực sự cực kỳ xứng đáng. Một cái lòng hồ xanh mướt mướt, xanh trong veo, xanh dễ thương, xanh dễ cưng luôn á. Mà tới được đây rất là cực bà con ơi. Giờ ha, từ Việt Nam mọi người phải bay qua Indo trước, Jakarta hoặc là Bali, rồi từ đó mới bay qua Makassar. Makassar là thủ phủ của Sulawesi, rồi sau đó sẽ bắt thêm một chuyến bay nữa tới Luwuk. Rồi từ Luwuk phải đợi thêm phà mấy tiếng nữa rồi mới có phà đi qua, 3 tiếng đồng hồ đi tới cái hòn đảo này. Sau 3 tiếng đi tàu lên đên thì bây giờ mình tới đảo Palau Sulen. Ôi chào dân đảo nha. Nói đi tàu tưởng đâu có 1 tiếng, về đi 3 tiếng đồng hồ mới tới. Bây giờ lạc trôi với một hòn đảo xa xôi giữa đại dương. Đây người dân đảo đây cũng ra đón người nhà rồi giữ giống như sân bay vậy đó. Hả? Nè, chuyến tàu bằng cây không à. Nguyên chuyến tàu bằng cây luôn, chỉ có vài khách du lịch nước ngoài thôi, còn như là người bản xứ hết. Đó, giờ mọi người cập bến rồi, ở đây không có phòng ốc gì để đặt trước đi nghe. Tìm trên mạng cũng không có khách sạn đâu. Không để bên kia lôi theo để thấy còn kênh không? Chỉ có chỗ đồ gửi. Giờ lên đây mình sẽ ở nhà dân. Thôi tới rồi nha, Danau Paisubok. Đây là đường đi vô. Rồi mình đi vô. Rồi. Ada nanti orang kasih tahu tante. Oke. Đây là chỗ mua vé. Ôi, vé có 5.000 à. Giờ vé 50.000 cũng chịu nữa, chỗ này xứng đáng mà rẻ rề. Quá trời rẻ luôn. Tới đây không phải dễ đâu nha, trời ơi, màu nước xanh thăm thẳm luôn ta ơi. Quá trời đẹp ơi.
Nước gì mà xanh trong biên biếc luôn á, xanh thăm thẳm. Này là y chang như pha lê mà lóng lánh vậy đó. Tự nhiên cái mưa lâm râm mà trời. Mà trời ở đây cũng dở chứng lắm. Người dân bên này đa số là người đạo Hồi á, bởi vậy mà người ta rất là ít mặc đồ bikini đi tắm biển. Mà ngay cả cái việc mà đi tắm hay là tắm biển hay là tắm hồ thì cũng phải mặc hijab hết đó, che kín tóc. Tới đây nha, dọc nước vậy ha. Swim. Trời ơi cái gì? Trời ơi mới nói cái rớt luôn trời. Cái ghê. Hên á. Trời ơi. Hên là không đưa trúng cái đầu mình nó trời. Vừa sao người ta không hái xuống uống đi mà đợi dài rớt xuống thì ghê vậy. Mà sao ở hồ này ngộ có cây bự bự cái nó rớt xuống vậy đó. Y chang như giống như gì không? Nhìn y chang như củ chài câu vậy đó. Mà củ chài câu thì mình chỉ có thể đứng ở trên ngắm nhìn thôi, không có đụng chạm được. Còn ở đây là được bơi luôn, được lặn luôn. Củ chài câu chỉ có thể ngắm từ xa thôi. Quá trời đẹp cái hồ này trời, đến đây xứng đáng. Tới đây là dành chọn nguyên ngày luôn. Ở trong cái hồ này không đi đâu hết trơn. Ở đây cũng có biển nữa nhưng mà biển thì không xê nhơi với cái hồ này à. Quá đã, yên bình gì đâu. Một nơi không bị ảnh hưởng nhiều bởi con người. Đúng là dù đất nước Indonesia rất là đông đúc, có chỗ thì cực kỳ ô nhiễm, nhưng mà có nơi rất là trong lành, trong vắt như thế này. Thiên nhiên cần chúng ta phải bảo tồn, bảo vệ để có những nơi tuyệt vời như thế này còn tồn tại mãi. Trời, mà chưa thấy cái hồ nào mà nó đẹp dữ dằn gì luôn. Trong veo xanh ngắt, ở dưới còn có những cái thân cây, rồi còn có rong ở dưới nữa. Xung quanh toàn là dừa xanh mướt luôn, còn có cá có tôm nữa. Rất đẹp mọi người ơi. Hồ Bai Suc ở Indo nha. Đó giờ tưởng hồ ở Cô Rong là rất là trong xanh rồi hay vậy. Hồ này còn đẹp hơn nhiều nữa.
bơi rất là đã, nước quá trong luôn, nhưng mà nước quá lạnh rồi, bơi không nổi luôn. Lạnh gì mà lạnh dữ vậy trời. Lên nghỉ ngơi cho thân nhiệt nó phục hồi lại, rồi ăn trưa rồi xuống bơi tiếp. Hồ bên kia là dành cho khách du lịch nha, còn hồ bên này nhỏ hơn là dành cho người dân bản xứ ở đây, người ta xuống để tắm rửa giặt giũ nè. Ôi, chỗ nào trong rừng cũng có hồ nước ngọt vậy chứ. Ở đây gần biển, không ai tắm biển, toàn đi tắm hồ không à. Do dân làng ở đây không có nước ngọt để tắm nên phải tắm hồ này nè. Có cái hồ này để mời cả làng tập trung lại tắm. Hai. Ôi giờ này cái mọi người về lại đây lấy nước tắm rửa đồ vui quá nè. Ồ, còn bên đây là để lấy nước về uống nè. Chỗ tắm, chỗ lấy nước uống, trên đầu nguồn thì lấy nước uống. Nước quá trong quá sạch, trong đây sống thọ thành tiên luôn á trời. Mấy đứa nhỏ giờ này mê lắm, tới giờ đi tắm, được đi tắm hồ với ba mẹ. Chơi gì đây? Nói gì hiểu không? Đang chơi cái gì đây? Bắn đạn bắn bi gì đây? Rồi giờ đi ăn trưa. Kế bên hồ Bai Xuất có đồ ăn này nha. Đây còn cá biển không mà, thịt gà, thịt heo, thịt bò đâu không có đâu. Giờ mình vô ăn nha. Đây là gia đình mới quen đây. Rất là vui để gặp gia đình này đi chung, giờ ăn chung luôn. Nhờ gia đình này mà đi rẻ, tiết kiệm, nhờ kiếm khách sạn, làm đủ chuyện chứ đi với người bản xứ vui thiệt chứ. Cuối cùng cũng tới được núi lửa Romo, rất là nổi tiếng với người Việt, ai cũng muốn tới đây một lần để mà chụp hình hết. Mình gợi ý là mọi người nên đi theo hành trình của mình ra, rất là thuận tiện, không cần phải mua tour luôn. Nếu mà đi tour là cỡ 1,5 triệu và họ sẽ rước mình ở Malang hoặc là Surabaya. Nhưng mà thức rất là sớm, nửa đêm là phải bắt đầu hành trình rồi. Trong khi mình lại dưới chân núi của Romo mình ngủ, rồi sáng mai mình chỉ cần khoảng 4 giờ là mình thức, không cần phải đi xuyên đêm rất là cực. Hành trình của mình thì mình sẽ đáp chuyến bay tới Surabaya, rồi sau đó sẽ đi xe lửa tầm 2 tiếng sẽ tới Probolinggo, rồi từ Probolinggo, rồi từ Probolinggo thì mình sẽ thuê xe máy để tự chạy tới đây, chỉ khoảng 1 tiếng rưỡi thôi là mình sẽ tới được Malang, là một cái thị trấn nho nhỏ thôi, rất là gần với chân núi của Romo, rồi mình sẽ ngủ ở đó. Khách sạn ở đây cũng rất là rẻ, chỉ có tầm 350-400 ngàn tiền Việt à, mà có nước nóng luôn, rồi có wifi nữa. Tất nhiên là không cần máy lạnh bởi vì trên này rất là lạnh, nhiệt độ ở đây còn ngang ngửa Sapa mình đó nha, bởi vì mình phải thuê thêm áo nữa nè, lạnh gần chết luôn. Dạ hả? Chỗ này là chỗ để mà ngắm bình minh, nhưng mà mình tới đây để ngắm hoàng hôn, rất là thích hợp. Giờ này đâu có ai lên trên này đâu, và phải gửi xe dưới sau đó đi bộ lên trên này. Mọi người lên tới đây để ngắm hoàng hôn, rồi sáng mai bình minh thì mình thức sớm, mình đi bộ qua leo lên núi lửa trên đó để mình chụp xuống cái lỗ. Rồi sáng mai mình sẽ tự động thức dậy rồi mua vé đi vô trong là 220 ngàn tiền bên này, là cỡ 300 ngàn tiền Việt để đi vô tham quan công viên địa chất núi lửa của Indonesia. Chào mừng đến với Romo. Kinh nghiệm là mọi người nên thuê xe máy 150 phân khối nha, bởi vì sức mạnh hơn để vượt qua cát ở đây. Đường này mà cát lún thì ghê luôn, chạy mà lạng qua làm lại sắp chợt tới chợt lui mà nó bụi kinh hồn. 150 phân khối, xe số hay gì cũng vậy, xe số hay sao xe tay ga cũng phải 150 phân khối. Đi bộ dưới đây muốn ná thở luôn. Bây giờ lên tới trên này nè, ngay trời hừng sáng luôn, chút nữa mặt trời sẽ mọc đây. Trời ơi, đứng ngay cái miệng núi lửa luôn, đứng sắp cháy ngay cái rìa luôn, hố tử thần. Sao mà đứng ở đây nghe giống như ở dưới có ai kia mời gọi mình xuống vậy trời.
Thì chai như cái hố địa ngục vậy, tao đứng thì ghê, thì với khói thì bốc lên mà thấy lửa dưới nó phun lên kìa. Đứng đây mà thấy sợ quá. Ôi mặt trời mọc rồi, yeah. Lạnh quá. Trời, đứng cái nó lửa mà sao không thấy ấm vậy chứ, thấy lạnh dữ vậy trời. Đứng đây quá trời ngọt rồi. Quá trời cay mắt luôn á. Bởi kinh nghiệm mọi người lên đây là phải đeo khẩu trang. Buổi tối thì phải đem đèn pin theo, bởi vì tối không thấy đường mà đi. Rồi đem theo áo lạnh nữa nha. Trên này rất là lạnh luôn. Rồi vậy là xong chuyến đi Romo. Giờ chạy xuống dưới, giờ hành xác nữa đi ra ngoài. Tôi giải quá trời tiện rồi, có thương hiệu của mình nữa nè. Dễ thương ghê trời. Anh hình đi xe dịch khắp thế gian rồi ha. Đi chơi có cái túi này cái mình bỏ đồ vô, xách nước, để đồ ăn, đồ quải lên vậy này rất là gọn. Nhớ là đi núi lửa phải đem hành lý gọn nhẹ thôi nha. Còn mình là phải mang nhiều hành trang thiết bị đâu, cả chục ký nặng gần chết leo bộ lên. Còn mọi người chỉ cần cái túi nhẹ nhẹ và bỏ nước với đồ ăn sáng vô là được rồi. Bỏ em vào túi, xách em đi khắp thế gian. Mình nghĩ là các bạn đi xe máy sẽ tiện hơn, nó hơi khó chạy chút xíu thôi, nhưng mà đi đường tắt nè, mới nói mình đi xe ôm, đi đường tắt, đi đường này vô nè, lẹ lắm. Đi đường này vô vừa dễ chạy, đường cứng không có bị bụi. Đừng chạy theo đường của xe Jeep nha, khó chạy lắm, tại vì toàn là cát lúng không à. Đó, mình chạy vô cái ngôi đền đó, mình đi bộ lên, đỡ đường đoạn luôn á. Còn nếu mà đi xe Jeep đi theo tour là họ sẽ gần tuốt vào đây nè, nó rồi mọi người phải đi bộ vô một đoạn, hoặc là đi xe ngựa vô rồi lên tới trên núi nữa, rồi nó quải. Đi tự do tự túc, tiết kiệm được đóng tiền luôn. Nếu mà không đi xe Jeep đi tự túc tới đây thì cũng có xe ôm nữa, người ta sẽ chở mọi người vô tới chân núi luôn, rồi mình tự leo lên núi lửa mình chơi, rồi đi xuống người ta đợi mình luôn. Ở đây có nhiều quán xá lắm mà sạch trơn à. Giờ mình đi lặn xuống cho mọi người coi nha. 2, 3 đi. Ôi cá quá trời bự rồi, con này cá gì đây trời. Wow. Fresh. Oh my gosh, cool. Good. Thank you.